Hello, xin chào các bạn trở lại channel của mình. Và hôm nay mình sẽ thử nghiệm một cái tựa game đó là mới ra, đó là Lodi Mobile. Tựa game này khá là mới và nó vừa mới phát hành ở Việt Nam và cũng có khá là nhiều người chơi. Trò này nó khá là chân thực, nó chân thực hơn PUBG Mobile. Đánh đạn trên sân nói chung là ngay cả đánh đạn ra mọi người cũng rất là thích luôn. Đây trước mặt này, thằng này đâu rồi? Con tàu này khá là đẹp các bạn. Đây, xả cái súng của nó nhé. Mảnh cách điều khiển của nó cũng khá là giống là PUBG Mobile nên là điều khiển khá là dễ các bạn. Cách điều khiển và cách bắn của nó khá là giống PUBG Mobile luôn. Nói chung là không có điểm gì khác cả. Nó chỉ khác về nói chung là có mình nói chung là khá là nhanh. Recon standing by. Reloading, cover me. UAV recon is standing by. Nhưng mà với số lượng người chơi rất là khó để có thể tựa game này có thể. Be advised, hostile predator missile Nếu trong tương lai inbound. chắc chắn nó sẽ Grenade out. Killer drone standing by. mình đã bị nó Enemy UAV Frag spotted. out. tựa game này khá là chuyên nghiệp. Need backup. Quá đẹp các bạn ạ. Một phát solo. Reloading. Cover me. Tied for the lead. UAV recon ready for deployment. Lost the lead. Xong rồi. Heads up team, enemy UAV spotted. Gần người kia thì sao mà sao? UAV online. Friendly hunter killer drone deployed. Ở trên luôn. Nói chung là Hostile hunter killer rất drone. là nó xong rồi. Mình thả bom sao mà. Be advised, hostile hunter killer drone inbound. Xong. Súng con lửa này nó khá là mạnh các bạn. Reloading. Cover me. Frag. Reloading. Cover me. Changing mag. It's too close. Fight harder. Lost the lead. Frag out. Come down.
frag! Enemy UAV spotted. We're failing this mission. Bring it up, squad. Reloading! Cover me!